Đây nha anh em, vừa làm xong cái trục viết me, hành trình là 700 nè, cho anh khách đến từ Hà Nội ha. Đây trên này thì gắn một cái miếng nhôm này anh em. Thì cái trục viết me này để anh khách về ảnh phay miếng gỗ ha. Đấy, cái miếng gỗ như hình anh em đã thấy á. Mình phay một cái đường thẳng để đặt cái miếng gỗ lên trên cái tấm này ha. Và cái trục viết me mình sẽ chạy tới chạy lui vậy này, để phay một miếng gỗ thành một cái đường thẳng nha anh em. Đây có hai công tắc hành trình ở hai bên nè, để nó chạm thì nó sẽ đảo chiều. Đây là cái tủ điều khiển mình ha. Và khi mà phay đến những cái lớp cuối cùng anh em thì có thể là chạy ở chế độ thứ hai thôi. Anh chạy chế độ thứ hai là nó sẽ không có lặp đi lặp lại ha, mà nó chỉ chạy một lần thôi. Và khi quay về chạm công tắc kia thì nó sẽ dừng thôi. Đó là chế độ thứ hai ha, nhấn chạy lại nè thì nó chạy qua bên này, đảo chiều quay và nó sẽ dừng ha. Đấy, chế độ đầu tiên này, chế độ đầu tiên là lặp đi lặp lại ha.